Chào em. Tạ Quang Thắng. Trông em vẻ quen quen, hình như là Tạ Quang Thắng là ca sĩ đúng không em? Dạ. Ừ, thế em vào đây. Trời mưa gió này ca sĩ đi tìm cảm hứng hay là đi ngắm phố phường vậy? Vâng, em thì hay dành thời gian để đi dạo, đi tìm những cái chất liệu để viết ca khúc. Thì rất là may hôm nay được gặp các chị ở đây để trò chuyện với các chị, biết đâu là có thêm ý tưởng để em viết những ca khúc của em. Em mới viết một bài hát về công việc của các chị. Em muốn là hát thử cho các chị nghe để các chị góp ý thêm cho em, để em có thể chỉnh sửa bài hát cho nó hay nhất mà nó cũng phù hợp với cả cái công việc của các chị nhất. Anh hát cho chị nghe ngay bây giờ nhé. Hay quá. Quên đi âu lo em, quên đi buồn đau, quên đi muộn phiền bên tôi mỗi sáng, quên đi ngang cuộc đời. Chân nhẹ nhàng cuộc sống tôi bình yên, tiếng ca ngập tràn không gian bao la. Em ngôi sao trong đêm, bài hát em đặt tên là Ngôi sao trong đêm. Em muốn cách điệu hòa những cái ngôi sao lấp lánh, vừa là cái công sức lao động của mình mà cũng vừa là cái áo của chị rất là lấp lánh, đó là ấn tượng mạnh nhất của em khi mà đi ở trên đường phố trong buổi đêm. Bây giờ em sẽ hát cho chị nghe thêm đoạn đầu nữa. Nó là một cái mở bài rất là đúng cái câu chuyện của em khi mà bắt đầu em bước chân ra đường và nhìn thấy các chị. Khi đêm dần buông về phía xa xa, khi tiếng cười nói đầy áp trong những mái nhà, đường phố cũng dần lặng yên, nhẹ bước chân trên đường quê. Để tôi tìm em, tìm những băng quan, tôi tìm em, tìm tiếng lao xao phố phường. Tôi tìm em, tìm cây trôi che trong đêm. Ca sĩ trẻ bây giờ hay sáng tác về nhạc tình yêu, tình. Có những cái cảm xúc nào nó mạnh, nó thôi thúc mình thì mình sẽ viết nên cảm xúc những cái bài hát chủ đề như vậy. Hình ảnh người lao công quét rác trên đường phố nó gây cảm xúc rất là mạnh cho mình, cho nên mình muốn viết một cái bài hát về công việc của mọi người, của các anh các chị. Chắc là bây giờ cũng sắp hết giờ nghỉ của chị rồi, thì giờ em xin phép em cũng phải đi đây để các chị em tiếp tục quay lại công việc của mình ạ. Các chị cũng rất là cảm thấy cảm động. Yeah. Thì chị cũng muốn là qua cái bài hát này của em có thể mang một cái thông điệp đến tất cả mọi người, là chúng ta hãy cùng chung tay góp sức để làm nào mỗi người có một chút ý thức để cho thành phố luôn luôn xanh sạch đẹp hơn. Cảm ơn chị ạ. Qua bài hát này, tôi Tạ Quang Thắng muốn gửi gắm một thông điệp rất là nhỏ thôi tới tất cả quý vị và các bạn. Hy vọng là chúng ta sẽ cùng nhau chung tay xây dựng nên một xã hội tươi đẹp hơn bằng những hành động rất là nhỏ bé, đó là không vứt rác ra đường. Quên đi yêu lâu, em quên đi buồn đau, quên đi một phiền bên tôi mỗi xe, quên đi một ngang cuộc đời. Để bước chân nhẹ nhàng cuộc sống tôi bình yên, tiếng ca ngập tràn không gian bao la. Sao trong